chào các bạn thân mến nhân dịp dân, nhân dịp năm mới Dương Gia Liêm Official xin được chúc quý vị và các bạn bà con cô bác một năm mới an khang thịnh vượng vạn sự như ý tấn tài tấn lộc bình an trong cuộc sống và ở đây ấy là thành phố Atlanta của tiểu bang Georgia đây ấy là một quầy mứt tết rất là ngon vợi đi cái nỗi nhớ nhà của việt kiều trong ở bên đất nước hoa kỳ chúng ta thấy đầy đủ tất cả mọi thứ để cho người dân ở việt nam chúng ta ăn tết cảm ơn các bạn đăng ký kênh và ủng hộ em nhé cảm ơn các bạn rất là nhiều